Chào mừng các bạn đến kênh 60S TV, nơi cập nhật tin tức, kiến thức tài chính, đầu tư. Từ đầu năm 2025, giá vàng thế giới liên tục phá đỉnh lịch sử, tiến sát 3.920 USD ounce, mức cao nhất mọi thời đại. Trong khi nhiều loại tài sản tài chính khác biến động mạnh, vàng vẫn được xem là tài sản cứng có giá trị nội tại, biểu tượng của giá trị thật và niềm tin vững chắc trong nền kinh tế toàn cầu. Theo Hội đồng Vàng Thế giới, WGC, các ngân hàng trung ương trên khắp thế giới đã mua dòng hơn 1.000 tấn vàng trong năm 2024, con số cao nhất kể từ khi hệ thống Bretton Woods sụp đổ. Bước sang năm 2025, xu hướng tích trữ vàng không những không chậm lại mà còn lan rộng, khi nhiều quốc gia gia tăng nắm giữ kim loại quý này như một biện pháp phòng thủ trước những biến động địa chính trị và kinh tế. Trong làn sóng mua vàng ấy, Trung Quốc nổi lên là quốc gia năng động nhất, với chiến lược âm thầm nhưng đầy tính toán nhằm giảm phụ thuộc vào đồng USD và từng bước tái định hình lại trật tự tiền tệ toàn cầu. Vàng, tấm khiên bảo vệ giá trị quốc gia. Trong suốt hàng nghìn năm, vàng luôn giữ vai trò đặc biệt trong hệ thống tài chính. Khi lạm phát leo thang, đồng tiền mất giá, vàng lại tăng giá trị. Vì thế, các quốc gia xem vàng như tấm khiên bảo vệ tài sản quốc gia trong khủng hoảng. Hơn 60% dự trữ ngoại hối toàn cầu hiện nay vẫn bằng đồng USD. Tuy nhiên, khi Mỹ ngày càng sử dụng đồng tiền này như một công cụ chính trị, từ trừng phạt kinh tế đến phong tỏa tài sản, nhiều nước đã chọn cách giảm tỷ trọng USD, tăng nắm giữ vàng để phòng ngừa rủi ro. Ngoài ra, vàng còn mang ý nghĩa uy tín và niềm tin. Một quốc gia sở hữu lượng vàng lớn thường được nhìn nhận có nền tài chính vững mạnh, đồng tiền ổn định và vị thế đáng tin cậy trong thương mại quốc tế. Trong thời kỳ chiến tranh, dịch bệnh hay khủng hoảng ngân hàng, vàng trở thành công cụ thanh toán tối hậu mà không chịu ảnh hưởng từ bất kỳ quốc gia nào. Cục diện dự trữ vàng toàn cầu năm 2025. Theo số liệu của WGC, tính đến giữa năm 2025, Hoa Kỳ vẫn là quốc gia nắm giữ vàng nhiều nhất thế giới với 8.133 tấn, chiếm khoảng 70% tổng dự trữ quốc gia. Đức, Ý và Pháp lần lượt xếp sau với hơn 3.300 tấn, 2.450 tấn và 2.430 tấn. Nga và Trung Quốc cũng đều đã vượt mốc 2.300 tấn vàng dự trữ. Chỉ riêng trong tháng 8 năm 2025, các ngân hàng trung ương toàn cầu đã mua thêm 15 tấn vàng, tăng mạnh so với mức 10 tấn của tháng trước. Trong đó, Trung Quốc là nhân tố nổi bật nhất, với tốc độ tích trữ bền bỉ và có chiến lược rõ ràng. Trung Quốc, người mua vàng tích cực nhất thế giới. Tính đến tháng 8 năm 2025, dự trữ vàng chính thức của Trung Quốc đạt 2.302 tấn, chiếm gần 7% tổng dự trữ ngoại hối của nước này. Ngân hàng Trung ương Trung Quốc, BOC, đã mua vàng liên tục suốt 10 tháng, mỗi tháng bổ sung vài tấn, duy trì đà tích lũy ổn định. Năm 2023, Trung Quốc từng mua tới 224,9 tấn vàng, chiếm 1/4 lượng mua dòng của toàn bộ ngân hàng trung ương toàn cầu, mức cao nhất kể từ năm 1977. Trong 8 tháng đầu năm 2025, BOC tiếp tục mua thêm hơn 70 tấn, đưa tổng giá trị dự trữ vàng lên 253,8 tỷ USD, tăng 10 tỷ USD chỉ trong một tháng. Theo chuyên gia Kristen Gopal của Hội đồng Vàng Thế giới, tốc độ mua tuy giảm nhẹ so với năm 2023 nhưng đây là chiến lược dài hạn, không phải phản ứng ngắn hạn. Chiến lược tài chính âm thầm của Bắc Kinh. Giới phân tích cho rằng Trung Quốc đang theo đuổi một chiến lược 3 tầng, đa dạng hóa dự trữ, bảo vệ tài sản quốc gia và xây dựng hệ thống tài chính song song để giảm phụ thuộc vào đồng USD. Hiện Trung Quốc đang nắm giữ hơn 3.200 tỷ USD dự trữ ngoại hối, trong đó phần lớn là trái phiếu Mỹ. Sự phụ thuộc này khiến Bắc Kinh dễ bị tổn thương nếu Mỹ thay đổi chính sách hoặc áp dụng biện pháp trừng phạt. Việc chuyển dần tài sản từ USD sang vàng là cách giảm rủi ro lặng lẽ mà không làm chấn động thị trường trái phiếu quốc tế. Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu suy yếu, tiêu dùng nội địa giảm, thị trường bất động sản khủng hoảng, Trung Quốc cần bảo toàn khối tài sản quốc gia. Vàng trở thành công cụ neo giá trị cho đồng nhân dân tệ, giúp duy trì lòng tin của người dân và giới đầu tư. Ông Charlie Henry Mon, giám đốc đầu tư tại SES Group, nhận định Trung Quốc không muốn lật đổ đồng USD trong một đêm. Họ đang xây dựng một hệ thống tài chính song song để giảm rủi ro cưỡng chế tài chính. Thông qua việc tăng nắm giữ vàng và quốc tế hóa đồng nhân dân tệ qua sàn vàng Thượng Hải, Bắc Kinh đang hình thành một trật tự tài chính mới, nơi vàng và đồng CNY cùng đóng vai trò trung tâm. Đáng chú ý, nhiều chuyên gia tin rằng lượng vàng thực tế Trung Quốc nắm giữ có thể vượt xa số liệu công bố. Một số nguồn tin cho rằng nước này đang âm thầm mua vàng thông qua các kênh không công khai, có thể gấp đôi con số báo cáo với IMF, tức hơn 5.000 tấn, để tránh gây xáo trộn thị trường. Khi người dân Trung Quốc cũng ôm vàng. Không chỉ ngân hàng trung ương, người dân Trung Quốc cũng đang đổ xô tích trữ vàng. Theo Hiệp hội Vàng Trung Quốc, trong quý 1 năm 2025, nhu cầu tiêu thụ vàng miếng và tiền vàng đã tăng 30% so với cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân đến từ việc thị trường bất động sản và chứng khoán ảm đạm, đồng nhân dân tệ yếu, cùng tâm lý lo ngại lạm phát. Với người Trung Hoa, việc nắm giữ vàng không chỉ là đầu tư mà còn là thói quen văn hóa, biểu tượng của sự an toàn và thịnh vượng. Dù vậy, mức giá vàng quá cao hiện nay khiến thị trường bán lẻ có phần chững lại. Một số đại lý tại Thượng Hải và Quảng Châu phải giảm giá để kích cầu, cho thấy nhu cầu ngắn hạn đã bắt đầu bị ảnh hưởng bởi chi phí tăng. Cải cách thị trường vàng và kiểm soát rủi ro. Song song với việc mua vàng, Bắc Kinh cũng đang từng bước tự do hóa thị trường trong nước. Nghị định mới ban hành tháng 9 năm 2025 cho phép nhiều doanh nghiệp đủ điều kiện được nhập khẩu, sản xuất và kinh doanh vàng miếng có hàm lượng từ 99,5% trở lên, chấm dứt cơ chế độc quyền trước đây. Mục tiêu của cải cách này là tăng tính cạnh tranh, minh bạch hóa thị trường, giảm chênh lệch giá giữa vàng nội địa và quốc tế, đồng thời hạn chế tình trạng đầu cơ, buôn lậu. Chính phủ Trung Quốc cũng xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về giao dịch vàng, kết nối thông tin giữa các cơ quan để phục vụ công tác điều hành chính sách. Ảnh hưởng lan tỏa tới Việt Nam và khu vực. Thị trường vàng Việt Nam chịu tác động mạnh từ biến động quốc tế. Đầu tháng 10 năm 2025, giá vàng SJC từng chạm 139 triệu đồng một lượng, cao hơn giá thế giới tới gần 3 triệu đồng. Tuy nhiên, sau khi Ngân hàng Nhà nước ban hành Nghị định 232/2025 cho phép mở rộng quyền nhập khẩu và sản xuất vàng miếng, giá đã nhanh chóng hạ nhiệt, dao động quanh 130 đến 133 triệu đồng một lượng. Mục tiêu của chính sách này là đa dạng hóa nguồn cung, tăng tính minh bạch và giảm đầu cơ, hướng đi tương đồng với cải cách thị trường vàng mà Trung Quốc đang thực hiện. Trong bối cảnh địa chính trị phức tạp, xu hướng nắm giữ vàng vật chất vẫn được xem là kênh trú ẩn an toàn cuối cùng của người Việt. Dự báo triển vọng giá vàng toàn cầu. Các định chế tài chính lớn như UBS, Citi và JP Morgan đều dự báo giá vàng sẽ dao động trong khoảng 3.800 đến 4.000 USD ounce trong quý 4 năm 2025. Nếu Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, hạ lãi suất, đồng USD suy yếu, giá vàng có thể bứt phá lên ngưỡng 4.200 USD ounce, mức kỷ lục mới. Hội đồng Vàng Thế giới nhận định, mặc dù đà tăng mạnh có thể khiến nhu cầu tiêu dùng ngắn hạn giảm, song nhu cầu đầu tư của các ngân hàng trung ương và quỹ dự trữ quốc gia vẫn sẽ duy trì, giúp giá vàng ổn định ở mức cao. Kỷ nguyên hậu USD, vàng trở lại ngai vàng. Lịch sử tài chính toàn cầu đang bước sang một giai đoạn mới. Khi Mỹ đối mặt với nợ công kỷ lục, lãi suất cao và nguy cơ suy giảm niềm tin vào đồng USD, các quốc gia từ Đông sang Tây đang dần quay lại với vàng như một điểm tựa giá trị thực. Trung Quốc, với vai trò trung tâm của xu hướng này, đang kiên trì mua vàng liên tiếp suốt 10 tháng liền, song hành cùng quá trình quốc tế hóa đồng nhân dân tệ. Đây không chỉ là hành động kinh tế, mà là nước cờ địa chính trị mang tầm chiến lược dài hạn. Vàng, biểu tượng của sự ổn định, đang dần trở thành vũ khí mềm trong cuộc cạnh tranh quyền lực tài chính thế kỷ 21. Và dù thế giới có thay đổi bởi công nghệ, tiền số hay trí tuệ nhân tạo, trong mọi kịch bản khủng hoảng, những thỏi vàng vẫn sẽ lặng lẽ tỏa sáng trong két sắt của các quốc gia.